Nghị sĩ Ukraine Yuri Pavlenko gây tranh cãi khi tuyên bố khả năng tấn công quảng trường đỏ ở Moscow vào ngày 9 tháng 5, ngày lễ quan trọng của Nga, bất chấp đề xuất ngừng bắn của Moscow. Tổng thống Zelensky bác bỏ lệnh ngừng bắn, trong khi Nga cảnh báo đây là hành động khủng bố, làm xói mòn đối thoại hòa bình. Tuyên bố này diễn ra trong bối cảnh căng thẳng leo thang, đặc biệt sau các vụ tấn công bằng UAV vào Moscow và lo ngại về việc xung đột vượt khỏi tầm kiểm soát. Cộng đồng quốc tế kêu gọi các bên kiềm chế. Nghị sĩ Ukraine Yuri Pavlenko gây tranh cãi khi tuyên bố khả năng tấn công quảng trường đỏ ở Moscow vào ngày 9 tháng 5, ngày lễ quan trọng của Nga, bất chấp đề xuất ngừng bắn của Moscow. Tổng thống Zelensky bác bỏ lệnh ngừng bắn, trong khi Nga cảnh báo đây là hành động khủng bố, làm xói mòn đối thoại hòa bình. Tuyên bố này diễn ra trong bối cảnh căng thẳng leo thang, đặc biệt sau các vụ tấn công bằng UAV vào Moscow và lo ngại về việc xung đột vượt khỏi tầm kiểm soát. Cộng đồng quốc tế kêu gọi các bên kiềm chế.